cao, uống rượu bia lại gây yếu sinh lý và yếu như thế nào hả Hương? Những người uống rượu bia thì sẽ làm tăng lượng cồn trong máu, mà lượng cồn trong máu tăng cao thì sẽ khiến cho nồng độ testosterone bị suy giảm. Những anh em mà phải uống rượu bia trong thời gian quá dài thì có nguy cơ giảm 40% lượng testosterone so với người bình thường. Vì thế anh em nào mà đang phải sử dụng chất kích thích hay rượu bia, hay chúng ta phải tiếp đối tác quá nhiều, thì anh em cần có một chế độ dưỡng súng phù hợp nhé. Mà muốn dưỡng súng như thế nào thì có thể tham khảo ngay sản phẩm của Hoàn Dương bên em Hương.